Đức Phật và các đệ tử của Ngài đã từng thực hiện một cuộc hành trình dài. Kiệt sức sau một ngày dài đi bộ, họ quyết định dừng lại và nghỉ ngơi gần một cái hồ. Đức Phật yêu cầu đệ tử trẻ nhất và thiếu kiên nhẫn nhất đi bộ đến hồ và mang cho Ngài một ít nước, đệ tử đó đã làm như vậy. Nhưng khi đến hồ, anh ta nhìn thấy một đàn bò băng qua, khiến mặt nước trở nên đục ngầu. Người đệ tử tự nghĩ, tôi không thể mang nước bẩn này đến cho Đức Phật. Anh trở lại và kể cho Đức Phật nghe về nước đã đục như thế nào. Đức Phật không nói gì cho đến một lúc sau, lại yêu cầu đệ tử của Ngài mang cho Ngài một ít nước từ hồ. Đúng như dự đoán, nước vẫn bẩn. Sau đó, Đức Phật lại hỏi đệ tử của mình câu hỏi tương tự. Tức giận và lầm bầm chửi bới, anh ta đi đến hồ, tưởng rằng nước vẫn còn bẩn không thể uống được. Tuy nhiên, trước sự ngạc nhiên của anh ấy, nước trong vắt. Tình trạng bùn lầy của hồ chỉ là tạm thời. Sau một thời gian, bùn lắng xuống và nước trở nên trong trẻo trở lại. Vì tu sĩ trẻ không thể buộc nước trong sạch và anh cũng không thể làm bất cứ điều gì để đẩy nhanh quá trình. Rất có thể, bất kỳ sự can thiệp nào cũng có thể khiến tình hình trở nên tồi tệ hơn. Nhà tâm thần học và triết học Viktor Frankl từng tuyên bố, khi không còn khả năng thay đổi một tình huống, chúng ta buộc phải thay đổi chính mình. Kết thúc trích dẫn. Trong trường hợp của vị tu sĩ trẻ, anh ấy không thể làm bất cứ điều gì trước sự lầy lội của hồ hoặc Đức Phật liên tục yêu cầu mang cho Ngài một ít nước. Anh ấy không thể thay đổi những tình huống này. Vì vậy, điều duy nhất mà nhà sư thiếu kiên nhẫn có thể làm là thay đổi thái độ của mình đối với những trường hợp này. Khi nước bùn cuối cùng sẽ tự tan đi, tất cả những gì Ngài phải làm là kiên nhẫn chờ đợi thiên nhiên tự diễn biến, đó là bài học mà Đức Phật định dạy. Sự kiên nhẫn sẽ cứu nhà sư khỏi nỗi đau của sự tức giận và bất mãn. Video này khám phá một số lợi ích của sự kiên nhẫn và tại sao kiên nhẫn lại là sức mạnh. Hầu hết mọi việc vội vã không thực sự giúp chúng ta đạt được mục tiêu. Hơn nữa, việc cố gắng ép buộc quá trình thậm chí có thể gây bất lợi. Tôi đã làm một video trước đây về khái niệm của đạo giáo về âm dương đã khám phá nghệ thuật nỗ lực hành động. Nó kể câu chuyện về một người nông dân cố gắng hết sức để trồng trọt. Nhưng vì những can thiệp của ông ấy mâu thuẫn với diễn biến tự nhiên nên nỗ lực của ông ấy không giúp ích được gì. Trên thực tế, ông đã đi ngược lại dòng chảy của tự nhiên. Các đạo gia quan sát thấy rằng việc sử dụng vũ lực sẽ phản tác dụng và dẫn đến sự hủy hoại. Thiên nhiên có kế hoạch riêng và di chuyển theo tốc độ riêng của nó hoạt động một cách tối ưu mà không cần sự can thiệp của chúng ta. Theo triết lý đạo giáo, chúng ta có thể hòa mình vào dòng chảy của tự nhiên và điều hướng cuộc sống một cách dễ dàng hơn hoặc bơi ngược dòng, tiêu tốn nhiều năng lượng để đổi lấy giá trị thấp. Nhưng làm thế nào chúng ta có thể trôi theo dòng chảy tự nhiên? Một trong những điều kiện tiên quyết là sự kiên nhẫn. Sự kiên nhẫn cho phép chúng ta để thiên nhiên làm việc cho chúng ta, vì chúng ta sẵn sàng điều chỉnh những kỳ vọng của mình cho phù hợp với tốc độ của thiên nhiên. Một ví dụ về việc sử dụng sự kiên nhẫn để khai thác dòng chảy tự nhiên là sự sáng tạo. Nhìn chung, sự thúc đẩy sáng tạo của chúng ta đến và đi một cách tự nhiên, vì vậy chúng ta không thể tự mình sáng tạo được. Sự tắc nghẽn của người viết thường xảy ra sau một thời gian buộc chúng ta phải sáng tạo. Và chúng ta càng cố gắng thì mọi chuyện càng trở nên tồi tệ hơn. Tuy nhiên, thường thì nếu để yên và ngừng cố gắng, khả năng sáng tạo của chúng ta sẽ tự nhiên quay trở lại. Do đó, bài thơ Vì vậy bạn muốn trở thành một nhà văn của Charles Bukowski nói rằng, nếu bạn phải đợi nó gầm lên trong bạn, thì hãy kiên nhẫn chờ đợi. Nếu nó không bao giờ làm bạn gầm lên, hãy làm điều gì đó khác. Ngược lại với sự nghi ngờ và suy nghĩ quá mức, việc cân nhắc kỹ lưỡng trước khi đưa ra một quyết định quan trọng thường mang lại kết quả tốt. Sự khác biệt giữa nghi ngờ và suy nghĩ quá mức và việc cân nhắc kỹ lưỡng các lựa chọn của chúng ta là việc nghi ngờ lặp đi lặp lại và nhìn chung không dẫn đến bất kỳ giải pháp đáng kể nào. Mặt khác, việc cân nhắc cẩn thận có nghĩa là chúng ta cân nhắc các lựa chọn khác nhau và khám phá những kết quả có thể xảy ra, thường sử dụng lý trí và logic.
Nhưng để làm được điều đó đòi hỏi phải có sự sáng suốt trong tâm trí. Nếu cảm xúc chi phối chúng ta có xu hướng không đưa ra những quyết định hợp lý, vì chúng ta đưa ra quyết định dựa trên những xung động được gợi lên bởi, ví dụ, tức giận hoặc sợ hãi. Ví dụ, nếu chúng ta quyết định chấm dứt tình yêu trong lúc cãi vã nảy lửa, thì có khả năng chúng ta sẽ hối hận về quyết định đó. Kiên nhẫn trước khi quyết định sẽ mang lại lợi ích cho cuộc sống của chúng ta vì nó cho phép chúng ta quyết định một cách sáng suốt và an tâm. Cụ thể, trong bối cảnh này, sự kiên nhẫn là một công cụ tự chủ để cho phép cảm xúc của chúng ta tan biến và không hành động theo chúng. Những ý tưởng từ trí tuệ dân gian, chẳng hạn như ngủ yên trước khi đưa ra quyết định hoặc đếm đến 10 cho đến khi hành động, là những cách thực tế, đơn giản để áp dụng tính kiên nhẫn vào cuộc sống của một người. Thiếu kiên nhẫn có thể khiến người ta phát điên. Đó là lý do tại sao chúng ta thường không thích chờ đợi. Nhưng vì thiếu kiên nhẫn, chúng ta đã để hoàn cảnh bên ngoài quyết định cảm giác của mình. Các nhà khắc kỷ cổ đại coi điều việc thiếu kiên nhẫn là có vấn đề. Nếu các sự kiện bên ngoài xác định trạng thái cảm xúc của chúng ta thì chúng sẽ có quyền lực đối với chúng ta, những ý tưởng bất chợt của vận mệnh sẽ quyết định liệu chúng ta có tức giận, thất vọng hay lo lắng hay không. Nguyên nhân phổ biến khiến mọi người thất vọng là khi chờ tàu rồi phát hiện ra chuyến tàu bị trễ. Và do đó, họ bồn chồn trên sân ga, thường tỏ ra khó chịu vì tàu không đến sớm như mong đợi. Không lâu sau, một thông báo khác cho biết chuyến tàu bị hoãn thậm chí còn lâu hơn. Kết quả là một số người đi đường nổi điên và bắt đầu chửi bới. Nhưng những người kiên nhẫn chỉ cần lưu ý đến sự chậm trễ và chờ tàu mà không phải chịu nhiều đau khổ. Như đã đề cập trước đó, sự thiếu kiên nhẫn là kết quả của việc không hài lòng với hoàn cảnh hiện tại. Tuy nhiên, sự kiên nhẫn cho phép chúng ta chấp nhận những trường hợp này, để không để chúng ảnh hưởng đến sự thanh thản của chúng ta. Tại sao chúng ta lại để mình bị ảnh hưởng bởi những thứ mà chúng ta không thể kiểm soát, chẳng hạn như chuyến tàu bị trễ, nước bùn hoặc những người khó tính? Nhờ sự kiên nhẫn, sự bình tĩnh của chúng ta sẽ không bị xáo trộn bởi những cuộc gặp gỡ như vậy. Kiên trì có thể dẫn đến kết quả lâu dài. Nhưng để kiên trì, người ta cần kiên nhẫn, người ta cần ngừng mong muốn có được kết quả nhanh chóng, điều mà, thật không may, ngày nay mọi người dường như đang theo đuổi. Mọi người thường bắt đầu một việc gì đó nhưng không bao giờ cố gắng vượt qua, chẳng hạn như khi họ quyết định giảm cân hoặc xây dựng cơ bắp. Họ bắt đầu nỗ lực hướng tới mục tiêu nhưng nhanh chóng mất đi động lực và bỏ cuộc. Nói chung, sự mất động lực này xuất phát từ việc quá tập trung vào kết quả hơn là vào quá trình. Khi kết quả mong muốn không xuất hiện nhanh như mong đợi, người ta sẽ không hài lòng với hoàn cảnh và trở nên thiếu kiên nhẫn. Và nếu vẫn không có kết quả, nhiều người có xu hướng dừng mọi việc họ đang làm, do đó cuối cùng sẽ dẫn đến những kết quả này. Nhà văn và triết gia Albert Hubbard đã viết, biết bao người đã bỏ cuộc vào thời điểm mà thêm một chút nỗ lực, thêm một chút kiên nhẫn sẽ đạt được thành công. Kết thúc trích dẫn. Nếu một người làm việc hướng tới mục tiêu trong khi kiên nhẫn xem xét kết quả, thì việc không đạt được kết quả, ít nhất là trong một khoảng thời gian hợp lý, sẽ không phải là yếu tố làm mất động lực. Một lần nữa, sự kiên nhẫn cho chúng ta khả năng chấp nhận hoặc chịu đựng sự chậm trễ. Một câu chuyện khác về một người nông dân cố gắng trồng một cây tre cho thấy sự kiên nhẫn đã dẫn đến sự kiên trì cần thiết để đạt được mục tiêu của mình như thế nào. Hạt của cây tre đặc biệt này phải mất 5 năm mới bắt đầu phát triển, nghĩa là những năm trước, người nông dân phải tưới nước và chăm sóc chúng mà không thấy kết quả gì. Trong suốt những năm đó, dường như công việc của anh trở nên vô ích, và cây tre sẽ không bao giờ bắt đầu lớn lên. Tuy nhiên, người nông dân vẫn kiên nhẫn, tin tưởng vào quy trình và do đó tiếp tục những nỗ lực hàng ngày của mình. Sau 5 năm liên tục tưới nước và chăm sóc hạt giống, cây tre bỗng mọc lên. Sự kiên nhẫn của người nông dân đã được đền đáp. Chúng ta có thể so sánh hoàn cảnh của người nông dân với nhiều ví dụ trong cuộc sống hiện đại về việc sự kiên nhẫn đã giúp chúng ta đạt được các mục tiêu dài hạn như thế nào. Ví dụ, khi đầu tư vào thị trường chứng khoán, thường phải mất hàng thập kỷ để thấy được lợi nhuận đáng kể từ lãi kép. Ngoài ra, trung bình, các doanh nghiệp mới phải mất khoảng 3 đến 4 năm để có lãi. Thành công trên YouTube có thể đến nhanh hơn khi may mắn, nhưng thường phải mất nhiều năm mới có được nếu điều đó xảy ra.
Sự kiên nhẫn cho phép chúng ta chịu đựng những khoảng thời gian này mà không cần đền bù cho những nỗ lực của mình. Không còn nghi ngờ gì nữa, việc có được sự kiên nhẫn như vậy không phải là điều dễ dàng, nó tuy đắng nhưng kết quả tiềm năng của nó lại rất ngọt ngào. Chúng ta không kiểm soát hành động và ý chí của người khác. Và do đó, những người xung quanh chúng ta có thể làm những điều chúng ta không thích và từ chối làm những điều chúng ta mong muốn họ làm. Tuy nhiên, nhiều người mong đợi người khác cư xử theo cách họ muốn. Và khi không làm vậy, họ cảm thấy không hài lòng. Những cuộc cãi vã giữa các cặp đôi thường bắt nguồn từ việc một bên làm, hoặc không làm, điều gì đó mâu thuẫn với mong muốn và kỳ vọng của bên kia. Chúng ta mất kiên nhẫn vì không muốn mọi người cư xử như họ. Chúng ta muốn họ hành động khác và suy nghĩ khác, mặc dù chúng ta không có tiếng nói trong vấn đề này. Vị hoàng đế theo chủ nghĩa khắc kỷ cổ đại, Marcus Aurelius, đã nhận ra rằng chúng ta không có lựa chọn nào về việc những người nào xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Chúng ta sẽ gặp những người vô ơn, lừa dối, thô lỗ, ác ý, dù muốn hay không. Chúng ta không thể làm gì về nó. Tuy nhiên, chúng ta có thể thay đổi thái độ của mình đối với họ. Chúng ta có thể để những người này làm phiền mình hoặc có thể chấp nhận sự tồn tại của họ và việc thỉnh thoảng gặp phải họ là điều không thể tránh khỏi và không có lý do gì phải bận tâm về những gì chúng ta không thể làm gì được. Bằng cách kiên nhẫn với mọi người, chúng ta không chỉ vô hiệu hóa được sức mạnh của họ làm xáo trộn sự yên bình trong tâm hồn của chúng ta cũng chấp nhận những sai sót của họ. Trong cuốn sách Sức mạnh tiềm ẩn của lòng tốt, nhà truyền giáo Lawrence Lovacic đã tuyên bố, việc thực hành sự kiên nhẫn đối với nhau, bỏ qua những khuyết điểm của nhau, và mang gánh nặng cho nhau là điều kiện cơ bản nhất của mọi hoạt động con người và xã hội trong gia đình, trong nghề nghiệp và trong xã hội. Kết thúc trích dẫn. Sự kiên nhẫn làm tăng sự khoan dung đối với nhau, cho phép chúng ta lắng nghe trước khi nói, đồng cảm và tha thứ hơn, và ít có khả năng đáp lại và phản ứng theo những cách mà sau này chúng ta hối hận. Đó là thói quen củng cố vị thế tổng thể của chúng ta đối với thế giới bên ngoài và chính bản thân mình. Thiếu kiên nhẫn hàm ý sự không khoan dung, ngu ngốc, yếu đuối và đau khổ. Kiên nhẫn có nghĩa là khoan dung, trí tuệ, sức mạnh và sự bình tĩnh. Vì vậy, đó là lý do tại sao kiên nhẫn là sức mạnh. Cảm ơn các vị đã xem.